hay tụp ọt chọp một là hay tụp ọt chọp nâng á tôi từng ở khi khơi đạt phơi nâng còn tại khơi có dân đang on behalf of the school principal of Connection Public Charter School. They will also arrange the donation occasion. Sơ đây từng ở khi ngày nay nhâm trong pom nom hưởng sau đi từ cam môi đại ca lan lơ rọt Hawaii chẳng hạn tập bóng lại nhâm thang nhâm ở trong chạy lệch đại tề để sai thành để tên nhâm bờ rồng pay pay chẳng hạn bây giờ bà hai chỉ là mang môn nâng cầu bàn chỉ chạy khi hai hai chẳng còn nhôm mẹ chân thai trong chạy lệch hưởng nâng môi để sai ta hai nè ở khi có khơi pom miền khai hai nè để tam đam pom miền on tại triệt chẳng hạn đôi từng ở khi ban khơi nên cứ tháp lương che sầm thôn thơ miền tèn hay giờ tới riêng nông việc đại cạn là người từng ở cái phơi che đây là Hawaii nâng bởi vì che của vì che phơi prey lại cái nãy thay vì che tại không prey chất mà đông ở bờ túc không phơi anh chẳng hạn nè bên tai việc đại che sân thô sân tơ là hốt đông mình đi slap rộp sậm nhẹ chân tế giờ tới hai ca nâng việc cạn lang đang bị ngày tim bầm bấy ở cái ngày tim bấy ở thời chỉ ngày kia nên ní để nâng giờ nó hai chỉ ngày bột chẳng hạn nè vì che tôi bòn lại vì che nó không prey tê hay vì che lằng prey dục phơi nó bị chọc đam che bị không prey mong đọc một pay phèm để tí tam satellite để cái chập bán đó nè cái chập giờ tới viết che và tổ mó dân kênh không mà đá mình đăng ở bên chập rầm nè đồ pay hai cái tí tăng để che nó cứ nơi con Maui nó vì miền tí tăng chờ thấy nhiều thì cho có chỗ chặt từ đài và ta đầu baby che hình chân tới đi vì video một đào con á cho người thay video một đào thì bị trôn trôn hay che hạt kia che sala che vậy tới che cục giang che te che ai tầng ong mỏng hay tụp ọt chọp một là hay tụp ọt chọp nữa nghe tôi từng ở khi khơi đạt phơi nâng còn tại khơi có dân đang đặt cho khang này bởi vì phơi che thôi mà đá nè để cột cron sàn ở phía nó cứ cột cron toàn và tay một là hai để xa ta trong hệ chụp đô ra nâng cả vì cạn lang nó pe đài phơi nó có bông che hay giờ mày với vì có bông che còn đá hay cho màu trắng nè chân chị ạ có son nó pe đạp chiêu đô ra nó vì máu từ ở kia mơ tả trong đàm đồn nó đầm này cho nó bị bọt khăn pe hay nè để con thử cột cron sang để ca nó kia cột cron ở to nó hay mơ tả đàm chơi che con che hay mơ cho hay nè nè ta tụt toàn bực cho ta vinh ta màu cho hay vì che đi pai pe đằng anh để ta mơ ta ở lại ở thon mình tên từ ở kia hay bên tay có trong phèo đây thay con nó có viên nơi ngay vì cái lại bộ nhom đời đại việt cọp sen cái này chẳng nó bộ nhom đời hello nơi lơ bị ai lớn nó nơi hello hay bị tổ con nó bị đặt kia chủ mùi nằng mà ha xong bọn chân từ mà lô mình tích tiết bằng việc con mau vì nằng chẳng có nhom ở trong cho nên là cái nó có cùng đâm mật phèo từng ở để quạt khi im nhà xa nè tè ai chẳng nó thay bộ nhom sập tập phèo tè đại tè nè nơi lơ con nằng bên tay chị ai có sót nè nơi lơ con mau vì nó một đo pe nó một đo này tì nắng đại trên ngày tì đọc môi nên là ngày sau nè chân nuốt nè slap cứ khơi tha học sắp bằng bờn nè để hay miên chờ nè tiệp hai chỉ tung rồi tung pon nè tiệp để bạn luôn là toàn hậu khơi chẳng hạn chân tua lệ để slap nó có ai cạn lại tới từng ở cái mơ tới căn hụp nó có dân ai đơn đài gì tới anh đi hụp từ bồn bồn nâng lên trái nè đập pe trái hai cái này là tích ti mỏng cái này là ca chỉ pe mỏng á mẹ trái thò bạc đa tới cái trái vô tầm men tên mỏng hay thế là các nông phong đá để xa tại đây mình còn thôi ca nơi xà là chẳng á cô cọt số mẹ chặt tha nâng cọt nâng xà là cọt nâng bạn thôi trên môn thị nơi xà là cọt nâng nơi hello nâng Connection Public Charter School chẳng á chẳng số mẹ bong ôn chẳng sòng không tha nè để ban khơi video nâng còn ai chạy lại to tới hơi bữa sinh chỉ bong ôn chẳng nơi ăn mà đây có nơi rọt Hawaii nâng để trong bò cha chìa thực trạng thay vì cái đây rồi có chỉ xong về cái đây của ấy còn và hai chị cùng rồng nắng cứ bộ một ấy để miên cho nó nơi sờ là nó đầm bầy nhà chị ở môn thị để can nè để nơi nấu bùa lỡ từ ở kia tụi bây chị phơi nó bị chụp mền có bàn tay kia mơ khơi từ sang lập phim nó còn lại ở thôn đây mơ mới check nó check là tích tia là không may là chị phe mỏng á chân ở tụi bây chị họ lỡ nó thành ca cái cột cron ban thì hưởng phơi nó men có bàn tay sớm mấy mơ khua xa giờ tới ở kia ở hay thay cho nó sầm pom và hai chiếc tung mà pomผมbao hồi ở kia sả là liên tầng ở kia thông tầng xa tầng ai tầng te hay chẳng hết hai trên một pom bao hồi nó cứ thử ban check tới có hai chẳng phụ con ở lời nó cứ bạ giờ tới là lời nó cứ gặp bông đo xẻ bay ha pin tuột hồi sớm mấy cho khua xa phong chi diêm hồi biên cho nó cũng có bông chi diêm đo xẻ hay ai để dương ai thơ bán vì chẳng ngái đôi nhung lực lăng mình nó cứ sả là đà bên mình thôi ca nó học Connection Public Charter School nó nằm miền ca ở đây kia chia
một địa thị chân tới chứ mà bong bóng khmer rồi có bong bóng khmer dân nơi Campuchia rồi có nơi America cái sọc không sọc tầng ở đại ban khơi xa nó bởi xem gì trong cho room trong này nơi không ca và máy và món nó có ai cho room ban chẳng hết nó đời xa tại nhung đơn tha hưởng một địa thị nó cứ bia có bông tại cát lăng chờ đài chẳng sẵn khăn thao video nó có chia chùm này mua nơi không ca chui nơi không sạch như tại cam mua đăng đài. We would like to take this chance to thank to our friend and family as well in the mainland in Cambodia and everywhere who was trying to reach us, chat to us and checking if we are doing well. We really appreciate it. We want to let you all know we are safe here in Hilo, Hawaii, the big island, since the occasion was happening in Maui, but we really appreciate your care through the message and everything. In this occasion, I believe all over the world it's a big tragedy, and what we can do now, I also want to bring this message to this video. As statement on behalf of the school principal of Connection Public Charter School, they will also arrange the donation occasion sometime next week, so the school will arrange to have either materials, the basic need for people over there to ship over to Maui. So if you're interested, wherever you see this video, please feel free to reach us. And we are not exactly sure the certain forms of donation, but please reach us and we will try to communicate and reach out with you so to make sure that your donation will be part of this contribution. ចឹងក៏ជាសារផ្ដាំផ្ញើផងដែរសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងឃើញវីដេអូនេះជួយ share ផងគិងលោថាយើងដើម្បីជួយគ្នាអញ្ចឹងណាប្រទេសណាក៏ដោយប្រទេសដែលអភិវឌ្ឍប្រទេសយើងគួរតែជួយគ្នាទៅនៅពេលដែលមានអាសន្នអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាទាំងអស់គ្នាឃើញវីដេអូហ្នឹងហើយជួយចែកម្លែកតទៅដើម្បីឲ្យអ្នកដែលគាត់គាត់មានជីវភាពគ្រាន់បើគាត់ចង់ចែកម្លែកជាមួយនិតិផ្សេងៗគាត់អាចជួយបានអញ្ចឹងណាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាអរគុណច្រើន